các bạn đến tin nhanh 24/7. Nhắm Honda Obligatis Adventure Sport 2.8 mạnh mẽ, đầy quy lực. Honda giới thiệu cái chiếc Honda Obligatis Adventure Sport 2.8 tại triển lãm GIIAS 2.8 đang diễn ra tại Indo. Đúng với tên gọi của mình, Obligatis Adventure Sport là một cái chiếc Adventure Tourer mang khả năng off-road hơn so với phiên bản tiêu chuẩn. Và cái chiếc Honda Obligatis Adventure Sport 2.8 sổ cái chương trình sơn 3 tông màu trắng, xanh dương và đỏ, với những điểm nhấn mang cái màu vàng cho bánh xe và phục off-road ở phía trước. Màu sơn này tôn vinh 4 lần Honda XRV 610 Obligatis giành chiến thắng tại giải đua Dakar Rally. Ngoài chương trình sơn 3 tông màu, cái mẫu xe thể thao Honda Obligatis Adventure Sport 2.8 đi kèm với cái bảo vệ khung xe, yên xe và giá để hành lý phía sau. Chiếc xe máy này có cái bộ phận là bảo vệ dàn áo, cái bộ phận bảo vệ động cơ. Và mẫu xe mới nhận được một cái bình nhiên liệu lên tới là 24,2 lít cho một phạm vi di chuyển hơn 500 km, và một cái kính chắn gió cao hơn. Chiều cao chân đế là 270 mm, tăng 20 mm, cùng với những loại phục phía trước có thể điều chỉnh được đến từ hiệu của Showa. Obligatis Adventure Sport 2.8 cung cấp sức mạnh, cái động cơ là 998cc, barrel steel làm mát bằng chất lỏng, khả năng tạo ra công suất cực đại 95 PS tại vòng tour 7.500 vòng/phút, và tạo ra mô-men xoắn cực đại 99 Nm tại vòng tour 6.000 vòng/phút. Động cơ kết hợp hộp số xe cấp và hỗ trợ liên hợp kép. Mô hình mới này có khả năng với tùy chọn hộp số sàn cũng như hộp số DDC, hộp số liên hợp kép. Honda Obligatis sử dụng là bánh xe làm bằng thép không rỉ với kích thước 21 inch ở phía trước và 18 inch ở phía sau, chạy trên bộ lớp 90/90R21 phía trước và lớp 150/70R18 phía sau. Cái dòng xe máy có chiều cao ghế ngồi là 899 mm, cao hơn so với mức là 850 mm phiên bản tiêu chuẩn. Cùng với đó, xe có 4 chế độ chạy điều khiển gồm có Tourer, Urban, Gravel và User. Bộ thiết kế điện tử bao gồm là điều khiển bướm ga, công nghệ kiểm soát mô men xoắn của Honda và một cái bộ sàn số nhanh của Shifter. Cảm ơn bạn giúp này là tiếp, nhớ like, share, subscribe.